Xin chào tất cả các bạn, lại là tôi Đình Khuyến đến từ dinhkhuyến.english.com. Trong video này tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn hai âm. Và trước khi hướng dẫn các bạn hai âm thì tôi muốn review lại tất cả những âm mà chúng ta đã học. Ok. Xem chúng ta đã học những âm gì. Đây chính là bảng IPA. Tôi đã giới thiệu qua cho các bạn rồi. Vậy là chúng ta đã học được một âm, hai âm, ba âm, bốn âm, năm âm, sáu âm rồi. Chúng ta đã học được tất cả 6 âm. Và bây giờ tôi muốn review lại một chút trước khi chúng ta đến với hai âm này. Ok. Âm đầu tiên là âm Y dài đúng không? Như sau. Y. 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 Kéo dài. Ok. Âm tiếp theo. Ê. Ê. Ok, nhẹ thôi. Ê. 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 Âm tiếp theo. Chu miệng ra, tròn miệng. Ô. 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 Ok, âm tiếp theo. U. Kéo dài. U. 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 Ok, âm tiếp theo. E. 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 Âm tiếp theo. Ơ. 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 Ok. Và bây giờ trong video này tôi sẽ hướng dẫn các bạn hai âm này. Ok. Bắt đầu. Hôm nay chúng ta sẽ học hai âm ơ dài và âm o dài. Ok. Đầu tiên là âm ơ này, ơ dài này. Với âm này ấy, trong anh và anh Mỹ sẽ có sự khác nhau một chút. Đối với anh Mỹ thì với cái âm này ấy, cái lưỡi chúng ta nó sẽ cong lên một chút. Còn với anh thì không. Ok, các bạn nhìn cách tôi phát âm. Với âm này cho anh Mỹ là như sau. Đấy, các bạn thấy cong lưỡi không? Lưỡi của chúng ta sẽ phải cong lại. Còn trong anh nó chỉ là thế thôi. Anh Mỹ này. Đấy. Ok. Ví dụ từ đầu tiên. Earn. Ok, chúng ta hãy cùng tra từ điển xem hai từ này nó khác nhau như nào nhé. Chúng ta vào từ điển Cambridge Dictionary. Đây. Ví dụ chúng ta gõ từ earn. Xem anh và anh Mỹ khác nhau như thế nào. Nghe. Ví dụ anh đầu tiên. Earn. Đấy, anh Mỹ này. Đấy, các bạn thấy lưỡi của họ cong không? Earn. Đấy. Earn. Anh này. Earn. Gần như là không cong lưỡi. Earn. Anh Mỹ này. Earn. Thế nên lưỡi các bạn mà cong được, các bạn nói tiếng Anh Mỹ rất là hay. Earn. Ok. Đấy. Thì bây giờ chúng ta tiếp tục bài học. Earn. Chúng ta đến với câu luôn. Sorry, không có âm R các bạn nhé. The.
more, more, more. Ok, cứ có âm R chúng ta cong lưỡi lại. More. You learn, learn, learn. Ok. Chắc có lẽ các bạn sẽ thắc mắc là tại sao cái âm này nó lại có cái móc ở đây, đúng không? Thì cái móc ở đây ấy, nó là viết tắt của âm R, âm R, ok? Viết tắt của âm R. Đấy, viết tắt của âm R này. Đấy thì nó có họ móc đây, đây viết tắt phiên âm. Đấy, móc ở đây trong Anh Mỹ. Còn trong Anh thì không có đâu. Ok. Thế nên nó cong lưỡi là vì vậy. Thế nên chúng ta phải cong lưỡi lại. Learn, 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 learn. Ok, chúng ta thử tra lại từ điển xem nhé. Ok đâu. Rồi đây. Các bạn sẽ thấy sự khác nhau này. Đây, đây, đây. Sự khác nhau giữa Anh và Anh Mỹ này. Learn. Learn. Đấy, đây là Anh. Learn. Đấy, các bạn thấy không? Phiên âm của Anh này. Không có cái dấu móc ở đây. Không có cái dấu móc ở đây. Các bạn nhìn thấy. Không có cái dấu móc ở đây đúng không? Đối với Anh Mỹ. Đây, có cái móc đây. Đây chính là cái móc đây. Đấy. Ok. Nghe Anh Mỹ này. Learn. Đấy. Learn. Learn. Ok, ok, ok. Chúng ta bắt đầu. The, more, more. You, earn, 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 earn. This is, this is, hoặc là this is đều được. Ok, đáng lẽ đây phải là âm, ok, âm Z đây, nhưng mà chúng ta khi mà chúng ta đọc nhẹ thì this cũng được. Ok, is, the, truth, theo lưỡi vào, truth, of, life, I, life. The more you learn, the more you earn. This is, chúng ta có thể nói âm. This is the truth. Đây có thể nói âm of. Khi mà nói âm ấy, thì âm này nó là âm of thôi. Tức là chúng ta phát âm nhẹ. Đây là cái cách nhấn mạnh. Of là cách nhấn mạnh. Of là cách nhấn mạnh. Còn khi mà chúng ta đọc nhẹ nhàng thôi thì nó là of. Ok. This is the truth of. Chúng ta có thể nói âm là of, life. This is the truth of life. Ok. Tốc độ nhanh hơn một chút này. The more you learn, the more you earn. This is the truth of life. Nhanh hơn chút nữa. The more you learn, the more you earn. This is the truth of life. The more you learn, the more you earn. This is the truth of life. Tức là gì? Càng học được bao nhiêu thì các bạn càng được làm sao? Các bạn càng gặt lại được nhiều bấy nhiêu. Đấy, càng học bao nhiêu thì các bạn càng kiếm lại được nhiều bấy nhiêu. Tức là càng gặt hái được nhiều kiến thức bấy nhiêu. Đó, và đây chính là cái chân lý của cuộc sống. Đấy. Càng học bao nhiêu thì các bạn càng thu lượm được lại được nhiều bấy nhiêu. Đấy, như vậy. Tiếp theo, learn, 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 learning, learning, English,
English, English. Is, a piece, piece of cake, cake, cake. Learning English is a piece of cake. Đấy, các bạn có thấy sự nối âm không? Tôi nối âm chỗ nào? Ok, chỗ này đúng không? Is a này, is a piece of. Đấy, piece of. Vì sao nối âm thì tôi đã chia sẻ với các bạn rồi. Learning English is a piece of cake. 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 Ok, có nghĩa là gì? Học tiếng Anh rất dễ. Cái cụm từ is a piece of cake này là very easy. Tức là rất dễ. Việc học tiếng Anh rất dễ. Học tiếng Anh dễ như là ăn một miếng bánh. Đấy, kiểu vậy. Học tiếng Anh dễ như ăn một miếng bánh. Chứ chúng ta không dịch là việc học tiếng Anh như là một miếng bánh đâu nhá, hay là như là một màu bánh đâu nhá. Mà học tiếng Anh rất dễ. Đấy. Đó chính là lý do vì sao chúng ta cần phải học cả cụm từ để hiểu cả nghĩa cụm từ. Từ tiếp theo. Journey. Cong lưỡi vào. Journey. Âm này có lẽ là lại sẽ là một cái âm khá khó với nhiều bạn đây. Ok, bởi vì trong quá trình dạy của tôi thì tôi thấy các học viên của tôi hay gặp vấn đề với cái âm này, hay gặp vấn đề với việc cong lưỡi này. Nếu như các bạn chưa làm được ngay, không sao cả, tiếp tục luyện tập và một ngày nào đó bạn sẽ làm được. Journey, ok. Journey, trọng âm đầu. Success, trọng âm thứ hai đúng không? Suck, không có sắc đâu nhé. Đây là âm ơ. Success is a journey. Success is a journey, not a destination. Okay, destination. Success is a journey, not a destination. Success is a journey, not a destination. Success is a journey, not a destination. Okay, not a destination. Thành công, nó là một hành trình chứ không phải là một điểm đến. Nó là một hành trình chứ không phải là một điểm đến. Ok, từ tiếp theo này. Work. Work. Nếu như các bạn cảm thấy đọc cái âm này phải cong lưỡi nó hơi khó một tí thì các bạn đọc là work theo kiểu anh. Không sao cả các bạn nhé. Anh Mỹ thì cũng được thôi. Miễn là người ta hiểu bạn. Work hoặc là work đều được. Work hoặc là work. Ok, không sao hết. Không nhất thiết chúng ta phải đọc hay. Chúng ta đọc chuẩn là được rồi. Miễn sao là chuẩn là được rồi. Miễn sao người ta hiểu được bạn là được rồi. Chứ không cần phải hay lắm đâu. Cứ chuẩn là được. Ok, chúng ta đến với câu. He. Chúng ta học âm y rồi đúng không? Y. Âm s này. He works. Ok, đây phiên âm có thêm s các bạn nhé. Gõ thêm. Ok, để tôi gõ thêm. Được rồi. Works.
works. He works. He works. Like. Không phải là like. Ok, không phải là like. Mà like. I. Đây có âm I. Like. Đấy. Phụ âm, có phụ âm đúng không? Like. Phần lớn người học tiếng Anh không phát âm cái ending sound hay là cái phụ âm ở cuối này. Đấy. Nhưng mà như thế sẽ sai. Ok, thế nên các bạn phải phát âm đầy đủ. Like, like. A là cách nhấn mạnh thôi. Còn khi chúng ta đọc nhẹ là đấy. Dog, dog, dog. He works like a dog. He works like a dog. Chúng ta có thể nối âm cái chỗ này. He works like a dog. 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 Đấy, dog. Tức là gì? Nghĩa là gì? Nếu như chúng ta dịch từng từ thì nghĩa nó sẽ như nào? Anh ấy làm việc giống như một con dog đúng không? Con có. Ok. Nhưng tuy nhiên chúng ta dịch như thế thì nó rất hơi thô đúng không? Hơi thô thì chúng ta dịch là anh ấy làm việc very hard. Đấy, rất là chăm chỉ. He works very hard. Hard. Đấy, anh ấy làm việc rất chăm chỉ. Dịch là như vậy. Từ tiếp theo. Bird. Đấy, cong lưỡi vào. Bird. I have a bird. I have a bird. Đấy, chứ không phải là I have a bird. Phần lớn học viên của tôi hay bị nhầm lẫn cái chỗ này. Đấy, họ cứ phát âm là I have a bird. Có lẽ đây là cái cách học ở trường các bạn được học như vậy. Thế nên khi học với tôi thì họ hay bị cái thói quen phát âm lâu nay. Nó có lẽ là khi học ở trường họ hay phát âm như thế. Thế nên là khi học với tôi thì họ vẫn phát âm như cũ. Chắc có lẽ đó là cái thói quen của họ. Ok, thì để phát âm chuẩn ấy, chúng ta phải phát âm từ này này. Have, chứ không phải là have. Ok, chỉ là have. Ok, thì nối âm với cái từ này nó sẽ là have. Ok, I have a bird. I have a bird. I have a bird. Tức là tôi có một con chim. Tôi nuôi một con chim. Ok. Từ tiếp theo. Hurt. Hurt. Word. Words. Ok. Cái chỗ này cũng vậy. Cứ thêm Z vào các bạn nhé. Đấy, nếu như S này mà nó đứng sau một cái âm hữu thanh ấy thì nó sẽ là Z. Ok, nếu như là âm vô thanh thì nó là S. Ok. Giống như cái từ này chẳng hạn. Ok, các bạn thấy âm này là âm vô thanh đúng không? Nó là âm vô thanh, thế nên S đằng sau của nó sẽ vẫn giữ nguyên là S. Còn trong trường hợp này âm D này là âm hữu thanh. D. Âm hữu thanh tức là âm rung cuống họng. D. Thì S đằng sau nó sẽ trở thành âm G này, ở cái âm G này. Ok. Chúng ta đọc lại. Words are not for
For hurting, tôi hay đọc là hurting thì đọc nó sẽ nhẹ xuống. Khi âm T mà nó đứng ở giữa hai cái phụ âm thì T trở thành D. Ok, tôi có chia sẻ với các bạn rồi. Hurting, hoặc là các bạn đọc là hurting cũng được, không sao. Hurting. Other, other. People. Words. Trong trường hợp này cũng vậy. Ok, sorry vì tôi soạn bài hơi lỗi một chút. Chúng ta xem lại nhé. Words are for encouraging. Okay. Other people, đưa lưỡi lên. People. Okay. Words are not for hurting other people. Words are for encouraging other people. Words are not for hurting other people. Words are for encouraging other people. Again, words are not for hurting other people. Nối âm này. Words are not. Okay, words are not for hurting other people. Words are for encouraging other people. Ok, các bạn để ý nối âm không? Đấy. Words are for encouraging other people. Ok, chúng ta đến với âm tiếp theo. Chính là cái âm này đây. Âm này. Với âm này chúng ta tròn miệng và chúng ta kéo dài nó ra. Ok, như sau. O. Ok, o. Từ đầu tiên. Always. Đưa lưỡi lên. Always. Khi các bạn thực hành, các bạn cũng bắt chước giống tôi nhé. Miệng to như nào, các bạn cũng miệng to như thế đấy. Thì các bạn mới nhanh chóng tiến bộ về mặt ngữ âm được. Nếu như cứ mở lý nhí thì rất khó. Cứ mở càng to càng tốt. Mục đích của chúng ta là thay đổi cái cơ miệng của chúng ta và thay đổi cái cơ lưỡi của chúng ta. Thì từ đó cái việc nói tiếng Anh của chúng ta nó mới trở nên linh hoạt được. Ok. Thế nên nếu như các bạn muốn tiến bộ nhanh về mặt ngữ âm, các bạn cần phải làm như thế. Và đọc to lên, đọc càng to càng tốt. Always. I have a. Nối âm. I have a. Happy. Family. Trọng âm đầu. Family. My family is always talking and laughing. I have a happy family. My family is always talking and laughing. Đấy, các bạn thấy sự nối âm chưa? I have a happy family. My family is always talking and laughing. I have a happy family. My family is always talking and laughing. I have a happy family. My family is always talking and laughing. Tức là gì? Tôi có một gia đình hạnh phúc. Gia đình của tôi luôn luôn cười nói với nhau. Đấy, gia đình nhộn nhịp, gia đình vui vẻ hạnh phúc luôn. Từ tiếp theo. More.
You. You. Practice. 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 Okay. The. The. Trả nữa. The. Better. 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 Đấy, cái dấu móc này nó chính là âm R. Ok. Better. Better. Your English will. Đưa lưỡi lên. Will. Chứ không phải là win. Tôi thấy nhiều bạn hay phát âm từ này sai. Phát âm thành win thì như thế không đúng. Phải đọc là will. Become. The more you practice, the better your English will become. The more you practice, the better your English will become. The more you practice, the better your English will become. Ok. Ok, từ tiếp theo. Call. Call. My. Name. Is. Đình khuyến. Ok, các bạn có thể thay tên của bạn. But you can call. Đưa lưỡi lên. Me. DK. My name is. Chúng ta có thể nối âm đây. My name is Đình Khuyến, but you can call me DK. My name is Đình Khuyến, but you can call me DK. Ok. Nhiều khi đi giao tiếp với những người nước ngoài đúng không? Nói tên Đình Khuyến nhiều khi người ta rất là khó nói. Đấy thì mình cứ bảo you can call me DK thì người ta sẽ nói dễ dàng hơn. Đấy. Thì DK là viết tắt của từ Đình Khuyến thôi. Ok. Từ tiếp theo. All. Of. Đấy, như tôi đã nói rồi đúng không? Cái từ này nhấn mạnh nó là of, nhẹ là of. Ok. Of. You. Are. Excellent. All of you are excellent. Các bạn nhận thấy nối âm chỗ nào không? Ok. Đầu tiên là nối âm chỗ này đúng không? All love. Đấy, chỗ này lại tiếp tục nối âm. Khi mà cái âm V này nó mà đứng trước cái âm này thì nó sẽ bị nuốt âm cái âm này đi và nó sẽ nối với cái âm này, nối với cái âm nguyên âm đơn này. Ok. Nối với cái nguyên âm đơn này. Thế nên trong trường hợp này nó sẽ nối âm thành all of view và nó bị nuốt mất âm này đi. Ok, nuốt mất cái âm này. Ok, nuốt âm này. All of you are excellent. All of you are excellent. All of you are excellent. Ok. Tức là gì? Tất cả các bạn đều là những người xuất sắc. Tất cả các bạn đều xuất sắc. Ok. Dưới cái từ này, cụm từ này như thế nào? Bạn càng thực hành nhiều bao nhiêu thì làm sao? Cái khả năng tiếng Anh của bạn nó càng tiến bộ lên bấy nhiêu. Đấy, càng thực hành bao nhiêu thì khả năng tiếng Anh của bạn nó sẽ càng tiến bộ lên bấy nhiêu. Ok. Thế rồi.
Thực hành ít thì tiến bộ ít, thực hành nhiều thì tiến bộ nhiều. Tiếp theo này. Âm nào? Ok, âm này. Bored. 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 I never get bored. I never get bored. I never get bored. I never get bored. Ok, tức là tôi không bao giờ buồn chán. Tôi không bao giờ biết chán là gì cả. Buồn chán. Từ tiếp theo. Yawn. Yeah. Yawn. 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 Đấy. Why? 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 Are you yawning? Yawning. Yawning.